Ngày 29 tháng 12, một chiếc Boeing 737-800 của hãng Jeju Air trên đường bay từ Bangkok, Thái Lan đến sân bay Muon, Hàn Quốc đã gặp nạn, lao xuống đường băng và bốc cháy, gây ra thảm kịch là 177 người thiệt mạng. Nhân chứng cho biết nghe tiếng nổ lớn như bom. Điều tra ban đầu cho thấy máy bay có thể đã va chạm với chim trước khi hạ cánh. Sân bay Muon được cho là có đường băng ngắn hơn so với các sân bay quốc tế khác, gây ra lo ngại về an toàn, mặc dù cơ quan chức năng khẳng định điều này không phải là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn. Tuy nhiên, một đường băng dài hơn có thể giảm thiểu hậu quả trong các trường hợp khẩn cấp tương tự. Sân bay này cũng ghi nhận tỷ lệ va chạm với chim cao nhất tại Hàn Quốc.